Chào mọi người, mình là Phạm Đức, kỹ sư chuyên thiết kế, gia công và sửa chữa khuôn mẫu. Trong bài này mình sẽ tiến hành mình bố trí pin đẩy cũng như là đi cái đường nước cho chi tiết mã MD012 này là trùng với bài 28 nha ha. Rồi giữ đúng thứ tự của nó, bài 29 sẽ là lý thuyết về máy ép nhựa. Và tiếp theo là bài 30 là mình lên cái vỏ khuôn cho nó, mình sẽ cố gắng đi đúng cái thứ tự ban đầu mình đề ra ha. Kế hoạch có thay đổi một chút nhưng mà mình vẫn linh động được. Cái phần slide này thì mình sẽ mua mirror cái con ốc này qua MI no ship rồi chọn C ha, là copy á, 180 đó, C là 180 là đúng luôn rồi. Cái này để ngang cho mấy bạn dễ nhìn, chứ thực chất mình sẽ làm cái này làm làm dọc lại ha. Bởi vì vỏ khuôn nếu mà tiêu chuẩn á thì cái phần theo chiều x này nè, mình sẽ tạo cái UCS theo cái chiều x này. Đó, theo cái chiều x này nó phải ngắn hơn chiều y, cho nên là mình sẽ làm cho mấy bạn dễ nhìn rồi mình sẽ quay ngược lại, mình sẽ quay lại ha. Rồi bây giờ mình tiến hành mình bố trí pin đẩy cho nó. Này là 6 đúng không? 6 qua này là 4 nên mình sẽ lấy hai cây pin đẩy. Pin 6 và pin 4. 6 ở đây. 6 4 Ctrl C Ctrl V. Bỏ xuống dưới này. Đó. Rồi, CB. Ở giữa này một cây ha. CB. CB. Cái này đi lên. Hai mươi. DLI. Cái này cách cái này bao nhiêu nữa? Cho nên là DLI. À, 2243 sao thế nào? Tự nhiên cái số nó xấu quá vậy. Chắc là cái này nó bị nhầm cái gì đó rồi. Ok, nhầm thì mình sửa thôi. Mua cái thằng này lên. 25 trừ 22.43. 25 trừ 22.43. 2.57. DLI. Từ cái này lên cho giữa này. 25 đúng rồi. Rồi, quét cái này mình RO qua. RO. Bơ qua. Xin lỗi các bạn. Ha. RO nè, chọn điểm này. Xong rồi chọn C. 180. Đó.
CB từ cái điểm này lên cỡ 25. Sau đó mình sẽ lấy pin đại 4 mình bỏ vào. Move, chọn chuột phải Shift Reference from, cách từ đây qua cỡ 15. Mời no. Rồi cái này đây mình bố trí bên đây trước đi ha. Ctrl C, Ctrl V. Ở đây một cái. Ctrl C, Ctrl V. Mình CB cái thằng này qua ha. Qua đây cỡ khoảng 28. 30 đi. DLI CB. Thằng này qua đây cỡ tắt cái F8. F8 đúng không? Cỡ 18. CB. Đây qua 18. Xem cái đoạn này cỡ bao nhiêu ha. Lên 5. Ta cứ đi từ từ vậy thôi, không có gì phải gấp cả. Này mời từ đây. No. Cái này mình mua qua. Một chấm 5. Đó thì mình sẽ có 5 cái pin đẩy như thế này. Hoặc là mình chỉ cần để 4 cái thôi. 4 cái thôi. Xóa cái này đi. Mời. No, 4 cái như này là được rồi. Ok, 5 luôn. Mời. No. Đó. Cái này mình mirror qua thôi. No. Rồi. Chọn cái này để mình RO qua các bạn ha. Nữa. RO. Chọn điểm này nè. Nhấn nút C. Rồi chọn là 180. Đó. Như vậy là mình đã có cái kích thước của pin đẩy rồi. Mình sẽ copy cái này qua để mình lên cái bản vẽ. Giống như là cái bản vẽ pin đẩy vậy đó. Để sau khi mà xong cái layout này thì có thể đặt phôi về và nhờ cái đội gia công cơ người ta gia công luôn cho mình cái này ha. Ctrl C, Ctrl V này. Đó, rồi, UCS. Đặt cái này vào đây. DOR ha các bạn. DOR là lên kích thước tọa độ á. Cái này 25. Rồi, DCO là để tiếp tục mình điêm tiếp. Đó các bạn thấy nha. Cái số này nó chẵn nè, rất là chẵn, rất đẹp.
Rồi mình tiếp tục mình dim lên trên này ha. DOR. DOR tiếp tục. DCO. Đó. Cái này DAR. DDI. DDI là dim diameter á, đo diameter á. Cái này phi 6. Cắt tiếp. Cái này phi 4. Đó, mình sẽ có hai loại dim như thế này. Cái angular pin này mình cũng chỉnh lại một xíu là 120 là được rồi, không cần phải 135 đâu. Đó, mình test thử nè. Sau khi tính toán mình phải test lại, nhiều khi cái công thức nó đúng, nhiều khi cái công thức nó cũng bị bị sai đi một xíu ha. Đẩy ra đây là cỡ 120 thôi. Đó, trên layout 2D các bạn có thể kiểm tra rất là nhanh gọn. Và sau khi mình lên được cái phần này đi thì mình sẽ đi cái đường nước cho nó, đường nước của nó. C mình sẽ đi cỡ khoảng phi 10. Phi 10 đi dọc theo cái đường này là được rồi. Không được, không được. Ở đây mình vướng cái thằng đường nước này. Ejector pin nhé. Nên mình sẽ đi ngang như thế này. Đi ngang như thế này. Rồi, line, shift chuột phải reference from. Trước khi thì mình chỉnh về cooling. L, shift chuột phải reference from. Từ đây lên 50. 50 thấy số đẹp á. Delete. Offset á, 5. Cái này chi tiết của mình khá nhỏ, mình đi hai đường nước như thế này là được rồi. Mời. No. Cái này chuyển về center. Mời luôn. No. Đó. Đi hai đường nước như thế này được rồi. C chuột phải, shift chuột phải này. Reference from là để bắt cái thằng lỗ mình khoan xuống dưới á. 60. 5. Mời. No. Đó. Như vậy là mình cũng đã đi được cái đường nước rồi ha. Mà cái tấm này nó phải bắt vào kia mình vẫn còn chỗ để mình bắt bu lông mà. Đó. Còn bạn nào muốn khoan ngang xuống đây, nếu mà muốn khoan ngang xuống đây thì vẫn được ha. Để mình thử coi nó có khoan ngang được không. Cỡ 10 ly, xong rồi like. Nhưng mà nếu mà khoan ngang xuống đây thì bên đây nó sẽ bị mất cân bằng. Mình xoay cái thằng này lại luôn. Mình thử xoay cái thằng này lại ha. RO.
Lúc này đường nước của mình sẽ đi từ slide xuống đây, xuống đây. Không được ha. Rồi mình cứ để hai đường như cũ đi. Đó. Trên layout 2D thì những cái việc tính toán này nó rất là nhanh. Còn ở đây mình cũng xác định xem là đường nước này nó sẽ khoan tới đâu ha. Hai cái điểm này, hai cái điểm này. Rồi. Line. Reference from. Này lên có 20. Qua tới bên đây luôn. Offset 5. Cái này không xài nữa, xóa đi. Kích thước nào không xài nữa mình xóa đi. Line. Offset 5. Đó. Về đường nước của mình nó sẽ như thế này. Cái này mình mirror lên trên luôn cũng được. R, O. Chọn này. C thôi. Đây rồi. Cách 2 lần. Đó. Như vậy là trong bài này mình vừa đã hướng dẫn cho mọi người cái cách mà mình đi cái ejector pin và đi cái đường nước này. Và trong bài sau mình sẽ hướng dẫn cho mọi người lý thuyết về lên vỏ khuôn cũng như là cách mình chọn cái vỏ khuôn sao cho hợp lý. Rồi, chào mọi người.